ớt xanh này cả nhà. Ở buộc cái này mình buộc phải lấy ớt xanh ha. Dạ đúng rồi, bắt buộc nó phải là ớt xanh. Cái mùi thơm của cái ớt hiểm, cái này gọi là ớt hiểm xanh ấy, thì mùi của nó sẽ rất là thơm. Dạ. Cái này mình có thể buộc lấy vùng nào không anh? Sao vậy? Cái có buộc phải lấy ở cái vùng nào hay là ớt xanh ở đây bán ở đây bán thôi. Nhưng mà nếu như mà để mà ngon nhất ấy, thì nó sẽ dùng vào ớt gọi là ớt hiểm mà của người đồng bào đó, dân tộc Tây Nguyên ấy. Họ hay hái ở trong cái vùng cà phê ấy. Đó, thì ớt đó thì nó sẽ còn thơm hơn nữa. Coco Jumbo dài ơi. Đọc nghe kiểu tiếng Việt giống như là già dê. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với BM Food Travel. Hát bài đó tại vì nghĩ không ra, nghĩ kiếm được cái từ già ở chế thì ngày hôm nay mình sẽ đi ăn hủ tiếu mực ông già. Nói là hủ tiếu mực chứ thực ra là tại vì ở đây có bán lẩu mực nữa, cho nên Phú muốn chia sẻ cả nhà cái lẩu mực này. Thì ở địa chỉ này á, là do chủ nhật mình có hay đi đá banh, rồi sau khi đá banh về thì mình có thấy cái quán này và ăn sáng một lần, thấy cái giá và cái hương vị nó rất là ok, cho nên muốn chia sẻ và cũng có liên hệ chủ quán rồi thì quán cũng hợp tác để hỗ trợ và quay được cái cảnh ở trong bếp để chia sẻ cho cả nhà. Thì cái giá ở đây là có hủ tiếu mực nè, lẩu mực nè, rồi nhiều món nữa, thì vô trong chúng ta xem menu sẽ rõ hơn. Địa chỉ Phú đang đứng là số 66 Ung Văn Khiêm, phường 25, quận Bình Thạnh. Thường ít nơi có bán lẩu mực lắm, thì bây giờ mình sẽ vào trong tìm hiểu nha. Cả nhà đừng quên like, share cũng như là ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Vàng luôn kìa. Không, cái này thì giải thích dùng cho quán luôn để chia sẻ cho cả nhà nãy giờ cả nhà xem cái clip intro thì cả nhà thấy là cái không gian của quán sao lại Thái Lan, ở đây rất là Thái Lan. Thì Phú có hỏi rồi, Phú cũng thắc mắc và hỏi rồi, nói chung là do sang nhượng mặt bằng lại thì cái không gian này là lúc trước là bán quán nhậu theo kiểu những cái món ăn Thái Lan, cho nên là chi tiết nó còn nguyên si vậy đó. Rồi thì bây giờ Phú xin chia sẻ cái menu cho cả nhà ha. Menu thực ra thì cũng đơn giản thôi. Đây, một phần hủ tiếu mực thì có giá là 39.000. Nếu mà thêm một topping nữa thì với giá là 45.000. Và đặc biệt nha, đặc biệt ở đây là có cái hủ tiếu mực sò đẹp thì không nói rồi. Đây là có tôm tích nữa. Hủ tiếu mực tôm tích lạ chưa? 45.000 cho một tô này, 39.000. Giá đi dễ thử ha. Rồi, trong đây nữa là có hủ tiếu mì, rồi bánh canh nữa. Wow. Bánh mì chảo nữa nè, trời ơi. Đây là lẩu mực nè, lẩu cua nè, lẩu xí quách luôn nè, 120.000 cho những ai thích ăn lẩu xí quách là ghé mua về ăn xì sụp nhậu. Thì những cái giá của topping thêm 50.000, 75.000 cho bò ba chỉ Mỹ. Rồi giá nước. Rồi bây giờ chúng ta đi vô khu vực trọng địa. Rất là trùng hợp và may mắn cả nhà ơi, thì đây là anh Nghĩa, giới thiệu cả nhà anh Nghĩa là bếp chính của quán hủ tiếu mực ông già. Ảnh đang làm cái này là làm cái chén
muối xanh đó cả nhà, thường để chúng ta ăn hải sản hoặc là ăn với cái món đặc trưng của món hủ tiếu mực này nè. Lần đầu tiên Phú thấy luôn á. Bây giờ là anh dắt hết cái đống tắc này luôn á anh vậy? Dạ đúng rồi. Dắt được cái tắc này xong rồi sẽ cho nó vô máy xay sinh tố. Máy xay sinh tố. Xay bỏ hết cái này vô máy xay sinh tố xay luôn. Cho những gia vị vô. Là được bao nhiêu anh? Hết chỗ này thì sẽ được khoảng 4 kg. 4 kg muối. 4 kg muối. Đúng rồi. 4 kg muối thì như ở đây quán mình thì sẽ dùng trong khoảng một ngày rưỡi đến 2 ngày. 1 ngày rưỡi 2 ngày. Wow. Tại vì cái lượng khách hàng sử dụng cũng nhiều ấy. Cái này cũng có những khách hàng họ ăn xong thì họ mua cái này về. Mua anh có bán nữa, quán có bán nữa. Thì khách nào muốn mua thì mình sẽ bán lại. Dạ là thành chai á anh bán. Mình đóng theo chai mình bán. Dạ. Rồi cả nhà ơi nhìn nè. Là có ngò gai nè. Ngò gai với hành phải không anh? Đây là ngò gai không? Ngò gai. Đây là cải bẹ xanh. Trước giờ thì Phú cứ nghĩ là ớt xanh rồi có cải bẹ xanh này nữa, chứ không nghĩ là có ngò gai nữa. Ngò gai thì nó sẽ tạo ra cái mùi thơm. Lá chanh nữa nè. Đúng rồi. Rồi có tắc nữa. Hàng gì đó ăn cái này rất là thơm. Ớt xanh này cả nhà. Cái này mình buộc phải lấy ớt xanh ha. Dạ đúng rồi, nó buộc nó phải là ớt xanh. Cái mùi thơm của cái ớt hiểm, cái này gọi là ớt hiểm xanh thì mùi của nó sẽ rất là thơm. Dạ. Cái này mình có thể buộc lấy vùng nào không anh? Sao vậy? Cái có buộc phải lấy ở cái vùng nào hay là ớt xanh ở đây bán thôi? Ở đây bán thôi. Nhưng mà nếu như mà để mà ngon nhất ấy, thì nó sẽ dùng vào ớt gọi là ớt hiểm mà của người đồng bào đó, đồng Tây Nguyên ấy. Họ hay hái ở trong cái vùng cà phê ấy. Đó, thì ớt đó thì nó sẽ còn thơm hơn nữa. Đây này cả nhà, cái nguyên liệu là muối, gia vị, nêm nêm trên đây rồi. Rồi, chỉ chia sẻ thôi, đợi ảnh xay mình coi. Rồi, đây cả nhà ơi, coi ảnh xay luôn nè. Lá chanh. Rồi. Ai mà thích cái này thì nhà có máy xay sinh tố thì chúng ta có thể tự làm thử nha. Có vỏ tắc nữa hả? Vậy nó sẽ có thêm cái vị chát. Ngò gai. Có ai thèm sinh tố ớt không? Đúng nghĩa luôn á. Bột. Sinh tố ớt. Ôi nhìn nó healthy quá ha cả nhà. Rất là healthy. Healthy. Rất là tốt sức khỏe. Không thật, mình thấy cái này uống cũng ngon bột. Không có chấm nhưng mà nó cả nhà thử chấm rồi cả nhà thấy cái vị nó như sinh tố vậy rồi cho mình đi. Chỉ là nó có thêm vị cay thôi. Rồi. Xong rồi cả nhà ơi. Wow, nãy thấy có chút xíu mà đổ vô quay nó. Hồi nãy trong lúc ngưng thì anh có bỏ thêm để anh đo định lượng nữa. Đó, xanh lét luôn. Thơm lắm cả nhà. Sinh tố rất là healthy. Nâng chén nào. Rồi cả nhà ơi, Phú đang đứng trong bếp. Đây là cái món bún thịt xào của quán nè. Bên kia là cái khay thịt viên. Thịt viên này được thả trong lẩu đó cả nhà. Đó. Nhìn nó đẹp mắt ghê. Ý, ở bên kia đang làm một tô hủ tiếu kìa. Mình qua. Rồi. Đây. Thì Phú sẽ gọi một tô hủ tiếu. Để cả nhà hình dung một tô hủ tiếu đây và cái lẩu mực nha. Chứ mục đích chính là Phú muốn ăn cái lẩu mực. Thì Phú đã gọi một cái tô hủ tiếu mực tôm tích giá 45.000. Đó. Rồi. Đó. 2 con tôm tích, 1 thịt viên. Đây, hủ tiếu sẽ được trụng bên nồi riêng bên đây. Tô này khô nha, làm anh tô này khô nha. Rồi. Định lượng trong cái ly sẵn luôn. Wow. Bây giờ tới trứng. Rồi, trứng cốt.
Cả nhà đi ngang thì cũng sẽ thấy cái quầy bếp thôi, rất là không có bếp, cũng không có bị che gì hết. Bếp này cũng rất là bày trí, rất là ngăn nắp nè. Sốt khô. Sốt thơm để mùi tỏi nó bay phảng phất lên nè cả nhà. Là tô này nguyên liệu sẽ để riêng, còn hủ tiếu là sẽ riêng đúng không? Chứ không có thể là nguyên liệu xếp lên tô hủ tiếu đúng không? Rồi lên mâm. Đó. Ăn khô sẽ được 2 tô, lắc cái chuông, nhân viên vô bừng. Ok, mời cả nhà chúng ta xem đây là cái phần mẹt rau của lẩu mực. Đó, có tầng ô nè, bắp cải nè, rồi, nấm, có 2 loại nấm, nấm kim châm. Nấm này nấm gì anh quên tên rồi đó. Nấm tuyết này. Dạ. Hải sản sẽ được xếp lên trên cái mẹt. năm con mực, 2 tôm. Đây là còn nguyên liệu gì nữa không em? Dạ không. Dạ đủ rồi. Rồi đủ rồi. Cái nồi lẩu nhỏ nhìn cưng ha. Thịt viên, 1 viên, 2 viên. Rồi. Hành phi. Nấu sôi cái tỏi phi này chỉ là món khô mới có thôi ha em? Dạ đúng rồi. Đây cái tỏi phi nhìn ngon đó nha, phi nhuyễn nhừ luôn nè, họ làm nhuyễn. Rồi nè cả nhà, bên đây là phần lẩu 220 dành cho 4 người, còn bên đây là phần lẩu dành cho 2 người, 150. Tôm mực này là mực trứng đó cả nhà. Đó, con mực rất là to. Ok cả nhà ơi, thì quán hủ tiếu mực ông già này sẽ bán từ sáng cho tới 10 giờ đêm luôn. Nhưng riêng cái phần lẩu mực là từ trưa cho mới có nha cả nhà, cho nên sáng chúng ta chỉ ăn hủ tiếu thôi, còn ai mà thèm lẩu thì chúng ta phải đi chịu khó phải đi từ trưa rồi. Rồi thì bây giờ chắc là Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng các bạn chúng ta ăn lẩu mực. Rồi, để cho mọi người hình dung thì phần ở đây thì Phú đã gọi một cái đây là cái hủ tiếu mực tôm tích, là tô này 45.000 nha cả nhà. Đây các nguyên liệu có 2 trứng cút, mực và tôm tích với 1 viên thịt viên. Đó. Còn có mực dưới đây nè. Đây là toàn bộ nguyên liệu của tô 45.000 hủ tiếu khô. Rồi, có một điều mình phải lý giải trước, thì hồi nãy Phú có chia sẻ là ăn thêm là bò Mỹ là 75 nè, rồi những cái đồ ăn thêm 50.000, mà cả nhà vẫn có thể gọi được nhiều thứ bằng 50.000, giống như Phú gọi như vậy. Phú gọi 2 loại nhưng mà chỉ giới hạn là 3 loại nha, chứ 4 loại là không có chia được nha cả nhà. Đó, thì dĩa này là đồ ăn thêm 50.000 nè, là tôm tích và sò điệp là Phú gọi thêm. Nếu mà không có lấy này thì là coi như là gấp đôi số lượng tôm lên, còn đây là dĩa bò Mỹ 75.000. Đó, rồi bỏ 2 này ra thì chúng ta sẽ còn lại giá trị của nồi lẩu là 150. Quá chi tiết. Đó. Dạ, đó. Như cả nhà thấy thì một cái phần lẩu này là sẽ là 150. Thì cái phần 220 thì con mực nó sẽ to hơn. Bây giờ Phú sẽ bỏ cái này vô luôn. Đó, có 5 con mực. Ăn cái này thì chúng ta sẽ có nhiều rau hơn, nhiều sự lựa chọn về rau hơn là so với ăn hủ tiếu nha.
tôm vô luôn, nấm kim châm. Lá son đây nhỏ rồi để sôi nha cả nhà. Thì đặc biệt thì ở đây sẽ có hai loại mì gói và hủ tiếu. Hủ tiếu này là anh chủ quán mình có hỏi rồi, là anh lấy ở Mỹ Tho luôn đó, ở cái làng, ở cái đó là cái làng Mỹ Tho, là làm nguyên cái làng là làm sợi hủ tiếu luôn. Cái này là do Phú lấy hai loại, nếu mà mình ăn hủ tiếu không thì anh sẽ để hủ tiếu không thôi, mình gắp hủ tiếu vô được. Cái đỡ gì là hủ tiếu anh đã trụng sơ một lần rồi, không có phải mình không cần phải bỏ vô nữa. Giờ ăn tới rồi, giờ ăn tới rồi, sau những giây phút làm việc vất vả thì bây giờ là chúng ta cũng tận hưởng thôi. làm gì mà. Rồi đó, một nè. Cô gấp thêm một miếng nấm kim châm đấy, nóng quá. Trong lúc đó mình bỏ cái này vô luôn nha, bỏ một ít cái này vô cho đợi nó chín. Đây, tôm tích sò đẹp, xả vô luôn đó, còn nữa trước. Nè cả nhà nhìn cái nước lèo nè, nó sẽ có cái màu tí tí tím tím đó. Đúng rồi, hấp miếng nước lèo đã. Ta nói nó thanh nhưng mà cái hậu đi qua nó sẽ động lại cái vị ngọt ngọt. Đây, sợi hủ tiếu Mỹ Tho. Cái sợi hủ tiếu này nè, thấy nhà ăn nó sẽ có một cái vị chua chua nhạt chút xíu thôi. Phú quên chia sẻ cho cả nhà vì sao mà mình thích ăn hủ tiếu mực nhỉ. Hủ tiếu mực Phú thích là tại vì do có cái món ớt xanh này nè, chấm mực ăn rất là đã. Cho nên hay đi kiếm mà thấy mấy quán hủ tiếu mực mà là chỗ cũ mà Phú ăn mà nó đổi vị là mình đi kiếm những chỗ mới. Cái nước chấm này nè cay, có rất là nhiều gia vị luôn. Rất đang ăn thơm lắm, hậu ngọt ngọt, lúc đầu vô thì nó chua chua. Một lát mình sẽ chia sẻ thêm về con mực. Đây có sa tế tôm nữa, sa tế tôm nè, bỏ vô thêm cho nước chấm. Đó. Bỏ một xíu vô trong nước lèo nha. Rồi, ăn mực. Rồi, đây trước khi ăn thì Phú xin chia sẻ một cái con mực ở đây của quán. Đây là những thông tin mà Phú đã hỏi. Thì cái nồi nước lèo sẽ được nấu từ xương nè, thịt nè, và có cái con mực này nữa. Nhưng mà lý giải luôn là cái con mực ở đây quán sẽ xài là cái con mực trứng và là mực đông tàu chứ không phải là đông bờ.
Thì đông tàu đông bờ là vì sao? Thì cả nhà nghĩ là khi cái con mực đó, nó gấp lên nó sẽ dễ bị chết liền, gấp từ biển lên. Thì đông tàu là họ vừa gấp lên vừa câu được lên là họ đông ở ngay trên tàu luôn để giữ được cái độ tươi và cái chất lượng của con mực. Chứ nếu mà để mà gấp lên đem mà câu lên rồi mà đem vô tới bờ đó, rồi mới đông rồi mới đem vận chuyển đi thì nó sẽ giảm chất lượng lại đó. Này. Mực giòn tươi tuyệt vời, ngon đấy nha. Vì sao anh chọn đông tàu thì tại vì quán á, anh muốn là giữ được cái vị đắng đắng nhẫn nhẫn một xíu của con mực này nè đó, đúng cái chất vị. Thật chứ. Rồi, ốc tôm thì nó quá quen thuộc với cả nhà rồi nên mình ăn tiếp bò và sò điệp với tôm tích. Hình như là trong các tiệm, hình như đâu có tiệm hủ tiếu mực nào có tôm tích đâu đúng không? Nhớ đi ăn một số tiệm thì chưa bao giờ thấy có tôm tích. Ở đây thì họ lại có bán tôm tích. Đây. Một cái phần 50.000 này cả nhà thấy cũng nhiều tôm mà nhiều sò điệp ha. Tiếp tập 2, ăn tập 2. Ngon. Hồi nãy á Phú có liên hệ để xin luôn, ảnh có nói là ảnh có cái hình, ảnh lấy cái hủ tiếu ở cái làng ở đó để mình dàn mình ghép vô trong clip. Cả nhà xem cái hình của cái bản đó. Ai có coi lướt thì nhớ đoạn này hay mà thấy có tôm tích có bò thì đừng có lầm nha. Tôm tích với bò là Phú kêu thêm nha. Để gì đi đó. Điện thoại đừng có đưa lên đưa xuống. Lúc bạn cầm, lúc bạn không cầm mình không biết đâu mà lường. Bạn cứ để yên rồi bạn nói mình sẽ làm. Ok bạn. Tôm tích. Hay, để mình ăn lại con sò điệp nha. Con sò điệp ăn đã. Nó tròn mà nó đầy thịt. Cứ kêu một nồi lẩu rồi mình kêu thêm 50.000 để ăn thêm. Nó nhiều phong phú. Rồi. Gì đấy á? Ăn sò điệp. Đây, ăn thêm con sò điệp này. Rồi mình ăn cái đũa cuối. Không biết cái sò điệp này là sò điệp gì nhá. Nó đầy thịt ở trong á. Cảm giác nha rất là đã. Quá. Rồi. Gì nữa đây? Rưới nước chấm lên, ăn phát này nữa hả? Ok luôn. Mời cả nhà. Rồi xong rồi cả nhà ơi. Đây là bill hồi nãy của mình. Tổng cộng là 328.000. Lẩu và một tô hủ tiếu. Đó, ăn lạnh trà đá. Rồi thì hơi tiếc cho cả nhà là cái ở đây là chỉ có một chi nhánh thôi, chưa có chi nhánh nào khác á. Có nhưng mà là ở ngoài Nha Trang lận. Cho nên nếu mà ai ở quận khác mà muốn thưởng thức thì chắc phải đi qua đây hơi xa. Rồi về mức giá thì Phú thấy cho một tô hủ tiếu mực thì chỉ có 39.000 thôi, rất cũng hợp lý để cho cả nhà có thể thưởng thức.
2 topping thì sẽ là 45.000. Menu thì rất là đa dạng, cũng có những cái món khác để cả nhà có thể thử như là bún thịt nướng, nhưng mà quán tên hủ tiếu mực mà cả nhà ăn hủ tiếu mực và ăn lẩu. Buổi trưa thì nếu mà đi 2-3 người cũng là kêu lẩu, kêu đồ ăn thêm, ăn gì cũng rất là ngon. Rồi cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip nãy giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Cũng không quên gửi lời cảm ơn đến anh chủ quán của quán hủ tiếu mực ông già đã hỗ trợ cho tụi em có một buổi quay ngày hôm nay để gửi đến tất cả mọi người những hình ảnh hấp dẫn. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những điều hấp dẫn kế tiếp. Đừng quên một món nãy nói chưa ta? Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại.